Và như đã nói ở phần 1 thì thức ăn chính và cũng gần như là thức ăn duy nhất của những người dân bộ lạc Mundari đó là sữa bò. Và kể cả công việc vắt sữa bò cũng được phân công một cách rất là rõ ràng. Và đây là công việc của trẻ em hoặc của phụ nữ. Ví dụ như em bé này chẳng hạn. Em bé này vừa đi vắt sữa bò về và bây giờ đang đổ vào một cái hồ lô, một cái bình đựng để gia đình uống dần. Và đôi khi họ cũng không cần vắt sữa bò về để đựng trong bình, mà có thể uống trực tiếp luôn. Đặc biệt là đối với những em bé. Đây là một loại thức ăn có sẵn và có rất nhiều. Và khi đói thì họ có thể tìm một chú bò cái và đơn giản là uống trực tiếp để xóa cơn đói. Nhiều khi để kích thích bò tiết ra nhiều sữa, họ phải massage bò như thế này. What we hit here is we just take milk. Yeah, the milk we collect them and we take them to the market. Yeah, we sell them out, we buy forest. Yeah, we buy forest, we buy, if there is rice, we buy. Yeah, so that we also cook as a food. But if we reach in the place where there is no market, we just take milk only. Milk only every day, every milk. Yeah, if we reach in the place where there is market, we collect our milk, we sell them to those people who have like something like maize flour, forest. We buy the forest, we cook. Sometimes we go to the bush, we bring green. Do you know green? What's that? Green, it's something like Some green vegetables. Vegetable. Yeah, we cook, we eat. That is it. Okay. Yeah. Thank you. Như vậy sữa là thức ăn gần như là thức ăn duy nhất của người dân bộ lạc Mundari. Và theo lời kể của người dân ở đây thì ngoài trẻ con được uống thoải mái thì người lớn cũng uống khá là cầm chừng, tại vì họ sợ uống sữa nhiều sẽ béo. Và đối với phần lớn của chúng ta, nếu mà uống sữa mà chưa được tiệt trùng thì khả năng lớn là sẽ bị đau bụng. Tuy nhiên trẻ em ở đây đã được luyện từ nhỏ nên chúng không hề gặp bất kỳ vấn đề gì. Do được nuôi chủ yếu bằng sữa bò ra vậy, các bạn có thể thấy là các em bé ở đây, em bé nào cũng dạ khá là mập mạp và bụ bẫm. Và những em nhỏ theo bố mẹ đi chăn bò như thế này thì đương nhiên là sẽ không được đi học, không được đến trường. Mặc dù bộ lạc Mundari là một trong những bộ lạc hiếm hoi ở châu Phi được tiếp cận với giáo dục. Salam. Những em nhỏ này đang đào cái lỗ để đóng cọc xuống để làm cái chỗ để buộc bò. Những cái cọc buộc bò này bao giờ cũng được chôn ở ngay bên cạnh cái đống lửa được đốt từ phân bò. Đơn giản bởi vì là đây là nơi mà bò sẽ nghỉ ngơi qua đêm. Và nếu mà bò nằm cạnh đống lửa thì sẽ xua đuổi được các loại côn trùng và muỗi.
Các bạn biết tại sao tóc của một số người đàn ông ở đây lại có màu vàng như này? Đơn giản là họ dùng nước tiểu của bò họ gội lên, sau đó dùng cái tro này có màu hơi đỏ đỏ vàng vàng, họ thoa lên một lớp nữa và như vậy là họ có một màu tóc vàng. Và chúng ta đang xem cái cách thức họ nhuộm tóc thành màu đỏ ở đây. Và nếu không ai giúp đỡ mình như anh bạn này chẳng hạn thì phải tự nhuộm tóc cho mình. Và ngoài ra thì họ cũng dùng cái bột làm từ tro này chát lên mặt. Có cái chức năng là như đã nói là để đuổi côn trùng và đuổi muỗi. Và ngoài ra cũng là một cái loại kem dưỡng da rất là mát. If you make your eyes like this in our traditions, yeah, to show that you have cows, like you are still young. If you rich, you are like you are old person, you wouldn't make this. To show that you are keeping this cows, yeah, it makes like this. If someone shows you like this, it will say that immediately recognize that you come from a cattle keeper. You are a cattle keeper. If you have these ears, it means you are keeping cattle. You are keeping cows. Yeah. Đàn ông của bộ lạc Murari cũng dành rất nhiều thời gian để chăm sóc tóc, đặc biệt là chăm sóc cái màu tóc mà họ đã nhuộm. Và họ giữ cái màu tóc này bằng cách là hàng ngày tiếp tục tưới nước tiểu của bò lên. Còn đối với những sợi tóc không còn được bồng bềnh và đã bị xẹp xuống thì họ dùng một cái gai để đẩy nó lên, tạo thành một cái nếp tóc bồng bềnh. Và bộ lạc Murari chắc hẳn là một trong những bộ lạc mà nơi có đàn ông dành nhiều thời gian chăm sóc và chú ý tới sắc đẹp hơn là phụ nữ. Amulu. Yukura. Ada. Jangan olah puro. Puro. Tinggal kau lengkuan kereng ni mereka puro. Puro. Người bộ lạc Murari là những người rất thích được quay phim chụp ảnh và đặc biệt là họ rất thích được ngắm mình trong máy chụp ảnh. Và khi chụp ảnh thì họ thường giơ tay lên như thế này. Và điều này thể hiện một cái khí thế của đàn ông và một cái kiểu ăn mừng chiến thắng. Một điều khá là đặc biệt mà mình cũng chưa biết trước đó, đó là khi phân bò được đốt cháy thì có cái màu hồng, màu da cam
vàng vàng. Và Nam Sudan chắc hẳn là một quốc gia mà khi tới đây thì các bạn có những cái cung bậc cảm giác khác nhau. Các bạn sẽ vừa ghét và các bạn cũng sẽ vừa yêu quốc gia này. Và chắc hẳn tham nhũng là một trong những thứ mà làm khách du lịch tới đây rất là khó chịu. Tuy nhiên bên cạnh đó thì người dân Nam Sudan nói chung và người dân bộ lạc Mundari nói riêng là những người vô cùng dễ chịu và là một trong những bộ lạc hiếu khách nhất mà mình đã từng gặp. We love foreigners. We love foreigners. If people like you, we don't fight with them. We love them. We want to stay with you. Yeah. If now you are seeing people are surprising. Oh, who is this one? Very white like this. Yeah. They no need of killing somebody, fight with somebody. We need foreigners. We need visitors like you. If you have way, we need to come and we stay together. We are one body. Yeah, that is it. Yeah. Thank you so much. That is it. So you will stay here with us until your time come. You'll go. Nothing will harm you. Yeah. That is it. Thank you very much. Okay. I can feel that. I can feel the. Okay. As you're seeing. Yeah. Okay. Và trước khi vắt sữa để kích thích cho những chú bò cái ra thật nhiều sữa thì người dân của bộ lạc Mundari có một thủ thuật. Họ thổi khí qua hậu môn vào bụng của chú bò này. Họ thổi rất là lâu, phải đến 3-4 phút. Và thay nhau thổi. Vừa thổi vừa kiểm tra xem là cái bọng vú của những chú bò cái này đã căng chưa. Bà có thể chuẩn bị sẵn sàng để vắt sữa chưa. Những cảnh vô cùng ấn tượng đúng không ạ? Và độc đáo và chỉ có ở bộ lạc Mundari này thôi. Tuy nhiên việc thổi không khí vào bụng của những chú bò cái còn có một cái lý do nữa. The other purpose, is to make the cow accept the baby. They can give birth, but they can ignore the baby as an animal. But then the Mundari has the technique, to Blowing air into the cow. To blowing the air into the cow, in order to accept the baby. And also another reason is to force her to accept another cow's baby. I see. Yeah, it has 3 reasons. Yeah. Các bạn nghĩ sao về cái cảnh này? Mình thấy rất là độc đáo, ấn tượng và có một không hai, đó là văn hóa của họ, truyền thống của họ. Một đặc điểm nhận dạng rất nổi bật của người dân Mundari, của cả đàn ông lẫn phụ nữ, đó là những cái vết xăm trổ ở trên trán họ. Và những vết xăm trổ trên trán này, một mặt đánh dấu sự trưởng thành của người đó, một mặt It means that if they sometimes they can give you that tattoo when you fall sick. When you fall sick, they cut you so that the blood will come out. You will be fine. Your head will open. If the blood come out, they cut you so that the blood come out. You will be fine. You also, if you went to another place like America, they will say this is a Mundari sign. This is our sign. Yeah, this is our sign. For us, we used to do like this, our sign. But for now, we have changed. Yeah, we need to be like Taiwanese also, so that if you mix with you people, you will not say that this is a Mundari, this is American, this is what we look together. Yeah, we look the same. We leave that sign. Many years ago, we used to remove our teeth. Yeah, the down teeth. We used to remove them. But for now, we have sense. We don't remove. A child born like this, we live like this. We don't cut. We don't remove the teeth. Yeah, this is how we sense.
Now it will be like this until it become grow up. We don't cut, we don't remove the teeth. Yeah. Và bây giờ là đến lúc phải đưa đàn bò ra đồng để ăn cỏ. Các bạn hãy để ý tới cái cách gọi bò của anh bạn này. Và bây giờ là thời điểm họ đưa đàn bò ra chỗ có nhiều cỏ. Và theo tiếng gọi này thì tất cả đàn bò đều chuyển động về một hướng. Và hai chú bò này có tranh thủ đọ sừng nhau trước khi ra đồng ăn cỏ. Những cảnh vô cùng ấn tượng và độc đáo về bộ lạc Munari. Mình cảm thấy thích thú với từng giây từng phút một được trải nghiệm ở bộ lạc này. Và toàn bộ cái khu này trở nên trống trải sau khi những chú bò đã được đưa đi ra đồng để ăn cỏ. Tuy nhiên công việc của chúng ta ở bộ lạc này vẫn chưa kết thúc, tại vì buổi chiều họ quay lại và sẽ còn rất nhiều điều thú vị và độc lạ đang chờ đợi chúng ta ở phía trước. Và chỉ sau vài phút thì toàn bộ cái khu chăn bò này trở nên trống trải, chỉ còn lại những chiếc cọc. Và khi những chú bò đi ra đồng ăn cỏ rồi thì công việc của những người chăn bò vẫn chưa kết thúc, đặc biệt là của những người phụ nữ và những em nhỏ. Ở đây mỗi người một công việc được phân chia rất rõ ràng. Và như các bạn thấy đây thì họ lại bắt đầu dọn dẹp nơi ở của những chú bò. Và có một điều rất đặc biệt là các bạn có thể thấy là không phải tất cả các chú bò đều được đưa ra đồng ăn cỏ. Và theo lời bật mí của những người ở đây thì họ chỉ đưa những chú bò trưởng thành ra đồng ăn cỏ thôi. Còn những chú bò vẫn được mẹ nuôi thì phải ở lại. Lý do rất đơn giản là họ không cho bò con đi cùng bò mẹ ra đồng vì sợ nó sẽ uống hết sữa. Và toàn bộ ngôi này là thuộc một ngôi làng. Mỗi hộ sẽ có số bò được đánh dấu bằng những cái cột như này. Có bao nhiêu cột thì là có bấy nhiêu những chú bò trưởng thành. Ở bộ lạc Munari thì có một thứ mà làm mình rất nhớ Việt Nam, và đặc biệt là Hải Phòng, thành phố quê hương của mình. Đó là cái ống hút thuốc rất giống với thuốc lào Tiền Lãng của Hải Phòng, Việt Nam. Chỉ có sự khác biệt là ở đây họ dùng một loại lá chúng ta đang thấy ở đây. Lá họ sấy khô lên, sau đó viên vào, rồi cho vào cái ống. Cái ống này thay vì làm bằng tre như ở Tiền Lãng Việt Nam mình thì họ dùng một quả giống dạng quả bầu. Sau khi cho cái lá khô như một loại thuốc này vào cái ống hút này, họ cho một cái viên đá đã được nung nóng rồi cho than vào, và như vậy là có thể hút. Cực kỳ giống hút thuốc lào và cũng phát ra cái tiếng sọc sọc như là thuốc lào. Một chút hương vị Việt Nam ở bộ lạc Munari rất xa xôi ở Nam Sudan. Và bây giờ khoảng tầm 4 rưỡi chiều,
đàn gia súc đã bắt đầu quay trở lại cái trại này. Người dân cũng đã bắt đầu chất đống những đống phân bò đã khô để đốt. Và toàn cảnh cái trại này nghi ngút toàn khói. Và các bạn có thấy là các chú bò tự đi về các chuồng của mình không? Và không có một người nào hướng dẫn nó. Và đây chính là bí quyết. Có vẻ như mỗi gia đình đều có một cái loại dụng cụ gõ tạo ra một tiếng động quen thuộc cho bò để nó biết đường, nó tự tìm về cái chuồng của mình. Và màn đêm ngày càng xuống nhanh hơn, cộng với những làn khói bốc lên từ những đống lửa, tạo nên một cái không khí khá là ấn tượng ở khu vực này. Và những người thanh niên, những người đàn ông ở đây lại giơ tay lên như một cái ký hiệu của chiến thắng, hoặc cũng có thể là họ ăn mừng một ngày vừa trải qua một cách thành công. Và đương nhiên khi trở về thì những chú bò này cũng sẽ được massage và làm đẹp. Và những người của bộ lạc Munari ở đây họ không ăn tối. Và nếu các bạn thắc mắc là người bộ lạc Munari khi đi chăn bò này thì họ ăn uống như thế nào, thì câu trả lời là thức ăn chủ yếu của họ là sữa bò. Sữa là loại thức ăn chủ yếu và duy nhất của họ ở đây. Công việc của phụ nữ là chuẩn bị chỗ ngủ cho những người đi chăn bò.
vậy đó là toàn bộ hoạt động của bộ lạc Munari ở Nam Sudan tại trại gia súc của họ mà mình muốn giới thiệu cho các bạn. Hy vọng các bạn thích video vừa rồi và hẹn gặp lại các bạn trong những trải nghiệm rất thú vị tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.